Número 1. Quanh nhẹ thôi. Đẹp quá. Không màu đỏ, không màu đỏ là cái gì cả. Tuyệt vời, chúc mừng năm mới 2025. Tuyệt vời. Đấy, còn điện đấy. Tuyệt vời ạ. Anh đâu à? Ủa, tới bên này nữa. Ở bên này đang đẹp. Mấy quả rồi. Đấy, tuyệt vời ạ. Đấy, nhà mình trên đây review đón năm mới quá tuyệt vời. Ủa kìa bác. Ở đây, sao? Bên kia. Rất tuyệt vời. Tứ phía pháo rất nhiều. Ở bên kia điện mà. Đây đó. Chỗ điện nó không lấy có chỗ lấy chỗ số là sao? Quá tuyệt vời. Đấy, ít phút tĩnh lặng. Ở ngoài kia đang xa xa này, đang rất nhiều. Ôi, chị vừa con thấy đấu pháo hoa ngoài kia rồi đấy. Được, không mấy. Riêng đang nổ nhiều nữa. Khu Thiệu Giao cũng ác chiến bên nhà khu Đông Sơn này. Thành phố ta thấy là tạm lắng đợt 1 tí nữa lại tiếp tục đợt nữa đó. Đấy, Thiệu Giao bây giờ đang nổ ác chiến nhá. Mỗi trên đây nó còn lạnh lắm. Xuống đi.
nữa này, đẹp. Đó, chúc mừng năm mới 2025.